Ca mắc COVID-19 giảm sâu, cả nước ghi nhận 48.717 F0. Ngày 4 tháng 4, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 48.717 ca COVID-19, trong đó 34.690 F0 cộng đồng. Tại Hà Nội, số mắc mới tiếp tục giảm, với 5.868 F0 trong ngày. Tính từ 16 giờ ngày 3 tháng 4 đến 16 giờ ngày 4 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 48.717 ca nhiễm mới. Trong đó 2 ca nhập cảnh và 48.715 ca ghi nhận trong nước, giảm 2.015 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố. Có 34.690 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 5.868 F0, tiếp đó là Đắk Lắk 3.925, Bắc Giang 2.649, Yên Bái 2.350, Nghệ An 2.300, Phú Thọ 2.282. Quảng Ninh 1.996, Lào Cai 1.590, Thái Bình 1.432, Vĩnh Phúc 1.408, Tuyên Quang 1.348, Bắc Kạn 1.028, Hưng Yên 991, Thái Nguyên 984, Hải Dương 940, Lạng Sơn 911, Quảng Bình 909, Hà Giang 786, Hà Nam 767, Sơn La 703, Lâm Đồng 679, Cao Bằng 668, Cà Mau 655, Bình Định 649, Hà Tĩnh 640, Quảng Ngãi 627, Thành phố Hồ Chí Minh 537, Vĩnh Long 536, Đà Nẵng 532, Hòa Bình 498, Bắc Ninh 493, Lai Châu 483, Bà Rịa, Vũng Tàu 461, Phú Yên 459, Bình Phước 457, Tây Ninh 454, Điện Biên 424, Đắk Nông 391, Nam Định 387, Quảng Trị 386, Bến Tre 381, Thanh Hóa 368, Ninh Bình 365, Hải Phòng 288, Quảng Nam 264, Thừa Thiên Huế 237, Trà Vinh 200, Bình Dương 179, Khánh Hòa 150, Bình Thuận 124, Đồng Tháp 85, Long An 85, An Giang 83, Sóc Trăng 83, Bạc Liêu 72, Kon Tum 64, Kiên Giang 32, Đồng Nai 29, Cần Thơ 21, Ninh Thuận 10, Tiền Giang 6, Hậu Giang 6. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Quảng Ninh -526, Lạng Sơn -450, Lào Cai -444. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Đắk Lắk cộng 3.923, Hưng Yên cộng 282, Thành phố Hồ Chí Minh cộng 190. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 70.368 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9.867.045 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110/227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 99.796 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 9.859.306 ca, trong đó có 7.841.018 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.502.111, Thành phố Hồ Chí Minh 596.940, Nghệ An 402.907, Bình Dương 379.064, Hải Dương 348.055. Về tình hình điều trị, trong ngày có 55.873 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi 7.843.835 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 1.942 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 1.336 ca, thở oxy dòng cao HFNC 262 ca, thở máy không xâm lấn ca, thở máy xâm lấn 259 ca, ECMO 15 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 3 tháng 4 đến 17 giờ 30 phút ngày 4 tháng 4 ghi nhận 42 ca tử vong tại Đồng Nai, 5 ca trong 2 ngày, Gia Lai, 4 ca trong 2 ngày, An Giang, 3 ca trong 2 ngày, Bến Tre, 3, Kiên Giang, 3, Quảng Ninh, 3, Trà Vinh, 3, Bạc Liêu, 2, Hải Dương, 2, Phú Thọ, 2, Bà Rịa, Vũng Tàu, 1, Bình Định, 1, Cà Mau, 1, Cần Thơ, 1, Đắk Nông, 1, Hà Nội, 1, Khánh Hòa, 1, Sóc Trăng, 1, Thành phố Hồ Chí Minh, 1, Tuyên Quang, 1, Vĩnh Long, 1, Yên Bái, 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 41 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.642 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 649, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày mùng 3 tháng 4 có 29.022 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 206.554.099 liều.